Hello, xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này mình sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu túi đựng bình nước hình hoa cẩm chướng. Rồi, để hoàn thiện cái mẫu túi này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những nguyên liệu như sau nha. Rồi, nguyên liệu mình hướng dẫn cho các bạn hôm nay là miêu của tông 125g. Thì các bạn có thể chuẩn bị cho mình tông xanh non hay là tông xanh đậm cũng được. Rồi, về phần túi thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là màu trắng kem, màu hồng phấn và màu hồng da, để chúng ta mix lên những cái tông màu này là thành một cái túi hoàn thiện. Và mình hướng dẫn là kim móc đầu 4/0 tương ứng với kim 2.5mm, sợi này 20mm thì mình móc cỡ kim 2.5 ha. Rồi chúng ta cùng vào phần bài học với mình nào. Đầu tiên lấy cho mình sợi len trắng kem và tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Rồi móc lên 2 mũi móc xích, móc vào trong vòng tròn ma thuật này cho mình 12 mũi kép. Chiều cao của mũi kép bằng với 2 mũi móc xích nhé các bạn. Ba, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Rồi xong 12 mũi móc xích, mình sẽ siết chặt cái sợi len ngắn này lại này. Rồi móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi móc kép đây. Rồi lên hàng thứ hai, móc lên 2 mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên này một mũi kép, kẹp luôn sợi len thừa đi vào trong mũi móc của mình luôn. Rồi tiếp tục ở chân tiếp theo các bạn cũng móc tương tự như vậy, là chúng ta sẽ có 12 chân móc thì mình móc mỗi chân là 2 mũi kép. Tổng ở hàng thứ hai mình sẽ có 24 mũi kép nha. Rồi cứ móc như vậy cho đến chân thứ 12 cho mình luôn. Mỗi chân móc là 2 mũi kép để mình tăng đều cái vòng tròn này lên nha. Đến chân cuối này chúng ta kết hàng bằng một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi móc kép này. Kéo lên qua. Rồi xong hàng này chúng ta chỉnh cho cái đáy nó bằng ra như thế này trước, rồi mình móc tiếp theo nè. Rồi móc lên hàng thứ ba, lên 2 mũi móc xích. Chân đầu tiên móc một mũi kép. Chân thứ hai móc 2 mũi kép vào chung một chân móc. Chân thứ ba móc một kép. Chân thứ tư 2 mũi kép vào chung một chân móc. Vậy là chúng ta sẽ có công thức là một đơn một tăng, một đơn một tăng, lặp lại như vậy cho đến chân cuối nha. Rồi chân cuối cùng là chân tăng nha. Rồi mình kết hàng bằng một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi kép, tương tự giống như hàng phía dưới. Xong rồi mình lại chỉnh cho nó bằng ra chút xíu, không là các bạn móc mà nó bằng ra được rồi thì mình khỏi chỉnh. Đó, nó hơi mò xíu giờ là các bạn móc thành công. Tiếp tục lên hàng tiếp theo, móc lên 2 mũi móc xích. Chân đầu tiên một mũi kép. Chân thứ hai một mũi kép. Chân thứ ba móc 2 mũi kép vào chung một chân nè. Rồi chúng ta sẽ có công thức ở hàng này là 2 kép đơn, 1 kép đôi, cứ như vậy lặp lại cho đến hết hàng nhé. 1 kép đơn nè, 1 kép đơn nữa nè. Rồi chân này là 1 kép đôi các bạn. Đây, 1 kép đôi chỗ này là chúng ta sẽ thấy ở hàng dưới nó có cái chân tăng, thì hàng trên chúng ta cũng móc chân tăng giống vậy nha. Đấy,
2 kép đơn, 1 kép đôi. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng. Để chúng ta cũng kết hàng tương tự như vậy ha. Vào đỉnh đầu của mũi móc kép, móc một mũi trượt. Rồi, tại vị trí này thì chúng ta cũng chỉnh cho nó bằng ra chút xíu, rồi chúng ta sẽ móc lên tới phần thân nha. Đó, nó sẽ có hơi cái độ bè ra như vậy thì mình bắt đầu mình móc lên tiếp nè. Ở hàng thân này chúng ta sẽ móc lên 1 xích, 2 xích, 3 xích và mình sẽ móc mũi nửa mép ở phía bên trong ha. Rồi, ngoắt sợi len, đâm kim vào đây. Các bạn lấy một nửa mép ha. Đây là nửa mép phía bên ngoài nè, đây là nửa mép phía bên trong và chúng ta sẽ lấy nửa mép phía bên trong thôi, móc lên cho mình một mũi kép. Chân tiếp theo chúng ta sẽ móc một mũi kép nữa mà cũng móc nửa mép thôi các bạn nhé. Đó, các bạn chỉ móc nửa mép và nửa mép thôi. Rồi, xong 3 mũi kép chúng ta sẽ móc một mũi móc xích. Và một mũi móc xích này tương ứng nó sẽ cách một mũi ở dưới chân này, chứ chúng ta cũng cách một chân ra. Chân này không có móc nha, chúng ta móc qua chân kế bên này. Một cụm 3 mũi kép tiếp tục. 1 kép, 2 kép, 3 kép. Xong rồi, cứ một cụm 3 mũi móc kép mình sẽ móc lên một mũi móc xích. Đó. Rồi, cách cái chân này ha, một mũi xích trên thì cách cái chân ở dưới và chúng ta móc tiếp một cụm như vậy nữa. Là 3 mũi móc kép tiếp tục và cũng móc mũi nửa mép. Tổng cộng mình sẽ có là 12 cụm móc các bạn ha. Đó, mình đã có được 3 cụm rồi nè, các bạn móc tiếp theo như vậy nha. Rồi, mình đã móc đến cụm cuối cùng thì tới đây các bạn cũng cách một mũi móc xích nha. Và trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi móc kép này một mũi trượt. Đó là hàng đầu tiên của phần thân, mình sẽ móc nó ra như thế này. Cái đáy nó hơi mò chút thì khi mình bỏ vào cái ly nước vào thì nó sẽ bằng thôi. Tiếp tục lên hàng tiếp theo, lên 3 mũi móc xích nha. Rồi, móc tương tự giống như hàng ở dưới, nhưng mà ở đây chúng ta sẽ móc luôn vào đây là 2 mép len. 1 kép, 2 kép, 3 kép. 3 mũi kép xong rồi thì chúng ta sẽ cắt một mũi móc xích ở đây ha. Rồi tiếp tục 3 mũi móc kép ở cụm tiếp theo. 1 kép, 2 kép, 3 kép. Xong 3 mũi móc kép chúng ta móc lên một mũi móc xích. Và tiếp theo tới cụm tiếp theo này các bạn cũng móc tương tự như vậy cho đến cụm cuối nha. Rồi mình đã móc đến cụm thứ 12 rồi nè các bạn. Móc lên cho mình một mũi móc xích và móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi kép này luôn nha. Mình đã xong hàng thứ 2 thì các bạn móc tăng thêm cho mình 4 hàng nữa tương tự giống như hàng thứ 2 này. Đó thì các bạn cũng móc lên 3 xích rồi bắt đầu móc tiếp theo. Cứ như vậy là các bạn sẽ móc tổng cho mình ở hàng thân này là 6 hàng nha. Đó thì công thức 4 hàng nữa tương tự giống như hàng thứ 2 này. Các bạn móc tiếp theo nhá. Rồi, mình đã móc tổng được 6 hàng này nè các bạn. Nó sẽ có cái lỗ nó đều hàng như thế này, nhìn rất là xinh nè. Rồi tiếp tục lên hàng tiếp theo. Chúng ta móc lên một mũi móc xích. Và chân đầu tiên này móc một mũi đơn. Rồi, tất cả các chân còn lại các bạn cứ móc mỗi chân móc là một mũi đơn nha. Đó. Rồi, cứ móc đều như vậy cho mình. Cái chân mà chúng ta móc một mũi móc xích ấy, thì các bạn cũng móc một mũi đơn vào đó luôn nha. Đây, chân móc một móc xích này. Chúng ta cũng móc một mũi đơn vào đây luôn. Rồi, cứ móc đều như vậy cho đến chân cuối cho mình ha. Mình móc đến chân cuối cùng rồi thì chúng ta kết hàng bằng một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn này. Xong, mình sẽ cắt lên tại vị trí này nha. Rồi đẩy cái sợi len mình vừa cắt đi xuống phía dưới ngay tại trong móc này luôn để chúng ta kết thúc xong cái hàng móc này. Rồi bắt đầu mình sẽ móc lên tiếp cái hàng để phần túi lưới nha. Túi lưới thì mình sẽ móc ở cái phần gáy này. Phần gáy này nè. Đây. Bỏ hàng móc đầu tiên, các bạn móc xuống phần gáy này. Đây. Đó.
Rồi, đưa sợi len vào và chúng ta sẽ bắt đầu móc lên phần túi lưới nha. Cho sợi len vào đây. Rồi, móc lên cho mình xoắn cái sợi len qua đây để mình móc nó khỏi bị trượt này các bạn. Đó. Móc một mũi móc xích vào rồi kẹp cái sợi len này. Mình móc tiếp lên 2, siết chặt xuống nha các bạn, để khi mà móc nó bị tuột này. 2 xích rồi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mũi móc xích móc chặt tay. Rồi, qua tới cái gờ kế bên này, chỗ mũi móc xích này, các bạn móc vào đây cho mình một mũi đơn. Rồi, siết chặt. Tiếp tục 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mũi móc xích. Chúng ta bẻ cái gờ này qua đây, ngay tại cái mũi mà chúng ta chừa này các bạn. Đó, cái một cái góc chúng ta chừa này, các bạn sẽ móc vào đó nha. Đó, toàn bộ chúng ta đều phải móc vào ngay cái chân mà mũi móc xích mình chừa lên này các bạn nè. Đó. Đó, mình đã được 2 cái rồi. Thì các bạn sẽ móc tương tự như vậy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ha. Rồi đến tới cụm thứ 3. Đây, chúng ta móc vào đây cụm thứ 3 nè. Móc một mũi đơn. Lặp lại như vậy cho mình 12 lần. Mình đã móc được 3 cụm rồi, các bạn cứ móc tiếp theo. Đến cụm cuối cùng này các bạn dừng lại không móc, mình sẽ hướng dẫn cách nối len nha. Mình móc đến cụm thứ 11 rồi nè các bạn. Đây, thì còn một cụm cuối cùng. Cụm cuối cùng này các bạn sẽ không móc công thức giống như 11 cụm còn lại, mà chúng ta sẽ móc công thức như sau. 1 xích, 2, 3, 4, 5. Xong 5 mũi móc xích rồi, các bạn sẽ ngoắt trên kim 2 lần len như thế này, là tổng trên kim chúng ta có 3 sợi len nha. Các bạn sẽ móc vào cái chân đây, chân đầu tiên đây các bạn, đây, móc vào ngay cái chân đầu tiên này. Đó, kéo sợi len qua, móc qua đây 2 sợi len, móc qua một lần nữa 2 sợi len, qua một lần 2 sợi len. Đó, thì cái góc bên này như góc bên này nó sẽ đối xứng với nhau, nó tạo thành hình chữ V, và tổng là thành 10 mũi đó các bạn. Xong rồi chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích, móc vào trong ngay cái góc chữ V này cho mình một mũi đơn. Đó là mình đã tiếp nối được 12 cụm rồi nè. Đây, đã tiếp nối được 12 cụm để chúng ta tạo nên một cái thân túi rồi. Đó, thì bây giờ mỗi thân túi là chúng ta sẽ tổng là 12 cụm. Một cụm nó đều có 10 mũi móc xích và một mũi đơn chốt ở phía dưới. Tổng 11 cụm giống nhau. Chỉ có riêng một cụm thứ 12 này, khi mà các bạn chốt len ở vị trí cụm thứ 12 này thì các bạn đều phải bóc công thức giống vậy để chúng ta lên cụm tiếp theo, là lên hàng tiếp theo đó. Cho nên là các bạn phải bắt buộc phải móc công thức của kép xoắn ở góc này nó đối xứng như này để chúng ta lên cụm tiếp theo nha. Rồi, lên hàng tiếp theo các bạn cũng móc lên 10 mũi móc xích. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rồi, thì hàng thứ hai này chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào đâu? Móc một mũi đơn vào cái góc này các bạn. Đây, vào góc ở mũi xích thứ 5 đó. Nó tạo thành hình chữ V đó. Khi chúng ta kéo ra thì tạo thành hình chữ V, nó sẽ có nhiều cái mắt xích lưới như vậy. Rồi, để tiếp theo qua cụm chữ V này thì các bạn cũng móc cho mình 10 mũi móc xích nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mũi móc xích để qua cụm tiếp theo thì chúng ta móc tại cái chỗ này một mũi đơn. Rồi, các bạn làm lại tương tự cho 11 cụm giống vậy. Mình đã được 2 cụm rồi, các bạn móc tiếp cho mình 10, tổng cộng là 11 cụm. Cụm thứ 12 mình sẽ hướng dẫn các bạn tiếp ở cái góc này nữa nha. Rồi, mình đã móc đến cụm thứ 11 rồi nè các bạn. Đó, thì nó sẽ lôi ra như thế này. Rồi, từ cụm thứ 11 tiếp giáp với cụm thứ 12 thì các bạn sẽ móc công thức tương tự giống như cụm thứ 12 ở hàng dưới này. Thì chúng ta sẽ móc lên 5 mũi móc xích nè. 1, 2, 3, 4, 5. Xong rồi chúng ta xoắn trên kim một vòng lên,
2 vòng len. Trên kim chúng ta có 3 sợi len như thế này, thì các bạn sẽ móc tiếp giáp vào cái chân mũi đơn đầu tiên lúc nãy mình móc khởi tạo này các bạn. Đây, chân mũi đơn đầu tiên đây. Chúng ta qua 2 sợi len một lần, 2 sợi len 2 lần, 2 sợi len 3 lần. Đó là chúng ta đã tạo được cụm thứ 12. Nó xách nó lên như thế này, nó cũng là hình chữ V, đối xứng tương tự giống như các cụm khác. Đó, các bạn thấy nó đều rồi ha. Rồi thì đây là mình sẽ móc một màu để nối màu lên giống như cái mẫu này, thì các bạn sẽ móc như sau. Đây, thì tổng cộng chúng ta là có 7 hàng nha, 2 hàng trắng, 3 hàng màu hồng da, 3 hàng màu hồng phấn. Đó. Không thì các bạn có thể là phối là 2 3 2, đó thì tùy theo các bạn làm sao cho cái túi của mình nó vừa chiều dài là được. Rồi thì bắt đầu chúng ta sẽ phối màu hồng phấn như thế nào. Các bạn chuẩn bị cho mình sợi len màu hồng phấn để chúng ta tiếp nối ở hàng thứ 3 này lên nha. Ở hàng thứ 3 này mình sẽ đổi len tại vị trí này luôn. Đây, đưa sợi len vào, móc một mũi đơn tại vị trí này, một mũi đơn tại vị trí của cụm thứ 12 tại góc này. Rồi các bạn muốn chắc ăn ở góc này á thì các bạn sẽ cắt cái sợi len trắng này này, rồi gút chặt cho mình tại đây. Đó là nó khỏi bị tuột này các bạn. Đó, siết chặt lại như thế này này là nó khỏi bị tuột. Rồi lát nữa mình sẽ giấu lên 2 sợi này sau nha. Rồi mình sẽ móc lên hàng thứ 3 của phần thân bằng sợi len màu hồng da này, thì chúng ta sẽ có công thức móc như sau. Rồi siết chặt lại rồi nè các bạn, siết chặt màu hồng da tại đây rồi. Màu trắng là chúng ta cắt len không móc nữa. Mình đã móc được một xích rồi ha. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 mũi móc xích, và qua tới cái góc này chúng ta móc một mũi đơn vào đây. Tiếp tục 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Đó, các bạn qua tới cụm tiếp theo móc một mũi đơn. Đó, tương tự như vậy mình đã được 2 cụm rồi, các bạn thực hiện cho đến cụm thứ 12 cũng y chang công thức như cái góc ở dưới này mình hướng dẫn nha. Rồi mình đã móc đến cụm thứ 11 rồi nè các bạn. Đây, cụm thứ 11 nó sẽ như thế này. Rồi cụm thứ 12 cũng tương tự giống như ở góc dưới này, thì chúng ta sẽ móc lên 50 móc xích nè. 1 2 3 4 5. Xong 50 móc xích mình sẽ ngoắt đây 2 lần len. Trên kim có 3 sợi len thì chúng ta sẽ móc lại ngay cái chân đầu tiên này các bạn. Đây. Đó. Đó, đúng cái góc này nha. Thì chúng ta sẽ móc nó vào cái chân này để mình tiếp nối nè. Đây, cái phần nối len này các bạn phải kỹ xíu để nó khỏi bị lộ lên nha. Qua 2 lần len, qua 2 lần len, qua 2 lần len. Đó là xong cụm thứ 12. Cái phần nối len chúng ta sẽ giấu sau. Rồi lên một mũi móc xích, móc lên hàng tiếp theo cũng bằng cái sợi len màu hồng da này luôn. Đó, rồi các bạn cứ móc tiếp theo lên các cái hàng tiếp theo nữa. Rồi 3 hàng màu hồng da xong thì các bạn sẽ nối lên màu hồng phấn. Tổng chúng ta sẽ có 7 hàng móc ở phần túi lưới này. Rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần miệng quai nha. Rồi thì đã móc đến hàng thứ 7 rồi nè, mình có nối màu hồng vào rồi. Thì bắt đầu chúng ta móc lên phần miệng túi nha. Đây là cái cụm thứ 12 của mình nè. Rồi phần miệng túi thì chúng ta móc bằng mũi đơn, nhưng các bạn sẽ móc lỏng tay ở phần miệng túi cho mình chút xíu. Đây, ở cụm thứ 12 chúng ta sẽ móc vào đây là 3 mũi đơn. 3 mũi đơn thì chúng ta móc lỏng tay cho nó lơi cái tay ra nè. Đó, lỏng như mình móc vậy nha. Đây, mình quay gần lại cho các bạn xem nè. Cái mũi đơn của mình nó lỏng nhưng mà nó không có siết chặt ở cái phần của cái sợi len này nha. Rồi tiếp tục cụm thứ 12 mình đã móc xong, mình phải canh cho nó ở giữa này. Rồi cụm thứ 11 đây, cụm thứ 11 đây, chúng ta cũng móc vào đây 3 mũi đơn, lỏng tay chút. 1 nè, 2 3. Đó, các bạn phải lỏng tay ra như thế này nha, để cho các cái mũi nó không có quá siết. Rồi cụm thứ 10 cứ như vậy các bạn cứ móc đều cho mình nè. Đó, nó lỏng nhẹ nhẹ ra như thế này nha. 2
3. Rồi đó, cứ mỗi cụm là các bạn sẽ canh, các bạn móc ở giữa này cho mình là 3 mũi đơn nè. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn, lỏng cái mũi đơn ra thì nó sẽ thành ra như thế này. Rồi các bạn móc tiếp các cụm còn lại cho mình, tổng là 12 cụm, các bạn đừng bỏ sót nha. Rồi mình đã móc đến hàng thứ 7 rồi này các bạn. Đó thì các bạn sẽ nối lên thì nó ra sẽ phân đoạn như vậy. Rồi tiếp tục tới các phần miệng túi. Miệng túi thì các bạn sẽ móc như sau. Ở đây có mình 12 cụm rồi nè, thì mỗi cụm các bạn sẽ móc vào đây cho mình là 3 mũi đơn nha. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn. Lưu ý là mũi đơn các bạn móc nó lỏng lỏng tay như thế này nha, đừng móc chặt quá là cái miệng túi của mình nó sẽ bo lại. Xong 3 mũi đơn để qua cái cụm tiếp theo bên này thì chúng ta sẽ móc vào đây một mũi móc xích, móc một mũi móc xích nha. Rồi để qua cụm thứ 11 đây, cụm thứ 11 đây chúng ta sẽ móc 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn. Đó, 3 đơn các bạn móc lỏng tay như thế này ha. Xong 3 đơn chúng ta lại móc một mũi móc xích. Nhớ là có một mũi móc xích ở đây để chúng ta qua cụm tiếp theo nè. Qua cụm tiếp theo các bạn cũng móc là 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn. Xong 3 đơn rồi móc một mũi móc xích để qua cụm tiếp theo. Các bạn nhớ là phải móc đủ 12 cụm, nó không bỏ sót nha. Mỗi cụm là chúng ta sẽ móc, nó nằm ở giữa đó, các bạn canh nó nằm ở giữa, các bạn móc tiếp theo như vậy cho mình ha. Rồi móc đến chân cuối này nè. Đây, tới cụm này các bạn cũng móc một mũi móc xích. Rồi bắt đầu chúng ta móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi móc đơn này ha. Đây, để chúng ta nối lên lại là móc một mũi trượt qua. Đây, móc một mũi trượt qua nè. Rồi ở vị trí này chúng ta sẽ móc lên phần quai luôn nha. Các bạn móc lên cho mình 1, 2, 3 xích. Móc lên 3 xích. Rồi móc vào đây một mũi kép chờ, 2 mũi kép chờ, 3 mũi kép chờ, 3 mũi kép chờ. Xong rồi chúng ta sẽ kéo hết lên qua cùng một lúc như thế này luôn. Đó, trên kim chúng ta trượt hết lên qua xong thì chúng ta sẽ bắt đầu móc tiếp 3 mũi móc xích nữa. 1, 2, 3. Xong rồi chúng ta cũng móc 3 mũi kép vào chung một cái đỉnh đầu của mũi móc đơn này. 3 mũi kép chờ nha. 1 kép chờ, 2 kép chờ, 3 kép chờ. Đây, xong 3 kép chờ mình cũng lại kéo lên qua hết như thế này là xong được cụm thứ hai. Rồi bắt đầu lên cụm thứ 3. 1, 2, 3. Chúng ta cũng móc tương tự như vậy ha. Cũng 3 mũi kép chờ, 3 mũi kép chờ trên kim và chúng ta sẽ đẩy hết lên qua cùng một lúc. Đó. Rồi mình được 3 cụm rồi thì các bạn sẽ móc tương tự như vậy cho đến khi nào mà chiều dài của phần quai đạt như mong muốn của mình rồi chúng ta sẽ dừng lại nha. Đây, trượt lên qua. Rồi, cứ như vậy các bạn móc liên tục cho mình nha. Rồi, mình sẽ móc đến phần quai có chiều dài như mong muốn, mình phải thọc cái tay này vừa, và chiều dài nếu các bạn móc nó đạt chuẩn á là khoảng là 25 cm nha. Đó, hơn một gang tay của mình xíu. Rồi bắt đầu các bạn sẽ gập đôi cái túi này lại nè. Đây, gấp đôi lại thì các bạn canh nó nằm ở giữa ha. Đây, nằm ở giữa đây thì các bạn đưa sợi len vô và chúng ta sẽ móc một mũi đơn nó ở đây. Rồi móc một mũi đơn ở đây xong rồi chúng ta sẽ móc chườm thêm qua một chân móc nữa để cái phần quai của mình nó chắc chắn nè. Chườm qua đây một chân móc nữa, chườm qua đây một chân móc nữa, móc trượt lại và móc lên trên này một mũi đơn nữa nè. Đó, để cái quai của mình nó có 2 điểm tiếp xúc cho nó chắc nha. Đó, chắc như vậy rồi thì các bạn mới bắt đầu cắt lên. Cắt lên xong thì trượt cái sợi len mình vừa cắt ra và giấu luôn vào bên trong đây cho mình nha. Đây, đẩy sợi len nó xuống phía đây. Khi mình kéo sợi len xuống á thì mình kéo hết luôn á, nó đây nó bị trượt nè. Đây, đi hết xuống dưới này và xong rồi chúng ta sẽ giấu lên ở theo phần ngang đây này. Móc một mũi móc xích nữa cho nó chắc. Rồi mình sẽ trượt quay lên qua cái đường mũi đơn đây. Đó, các bạn cứ trượt qua tầm 4 đến 5 chân móc là được nha. Và lúc nãy mình cũng chốt lên rồi thì cũng không sợ nó bị tuột, nhưng mà mình phải giấu nhiều lần như vậy á.
nó khỏi bị tuôn sợi ra. Đó. Thì mình hướng dẫn cách giấu này rồi, các bạn sẽ giấu lên ở cái phần điểm mối nối dưới này cũng vậy này các bạn. Đây, điểm mối nối dưới này thì các bạn cũng giấu lên tương tự như vậy đó. Cũng một chân móc các bạn đẩy vào, một chân móc các bạn đẩy lên vào, một chân móc các bạn đẩy lên vào nữa. Cứ như vậy mà chúng ta sẽ lần lượt các bạn sẽ giấu hết các cái sợi của các cái điểm mối nối khác tương tự như vậy luôn. Rồi đẩy hết lên qua. Khi nào mà chúng ta giấu được 4 đến 5 chân móc thì mình mới bắt đầu cắt len nha. Rồi xong rồi thì các bạn cũng cắt len như bình thường rồi đó các bạn. Đó, cắt len gọn gàng vậy ha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ nối len vào cái phần màu viền trắng này để chúng ta móc lên cái phần bèo ra ha. Đây. Đó, các bạn thấy cái phần bèo này chúng ta móc nó cách điệu nè. Rồi bắt đầu chúng ta nối sợi len xanh để mình móc phần bèo này nha. Đây, các bạn sẽ canh ở những nó có cái khoảng trống của cái phần len màu trắng này thì các bạn sẽ đưa mối nối vào đây, đưa mối nối vào những cái khoảng trắng đó để chúng ta móc lên cái phần sợi xanh này nha. Trượt mũi vào, móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Rồi, xong 3 mũi móc xích này nó tương ứng với 3 mũi móc xích tương ứng với 1 mũi kép. Rồi chúng ta móc lên 3 mũi móc xích nữa là thành 6 mũi móc xích nha. 6 mũi móc xích, ngoắt sợi len, đâm kim vào tại trong móc đó, chúng ta móc 1 mũi kép bình thường. Đó, là tạo được một cụm chữ V đầu tiên nè. Rồi qua tới chân móc thứ hai thì các bạn ngoắt sợi len, móc tiếp cái cụm mà ngay chỗ cái khoảng trống trắng này nè, chúng ta móc một cụm mũi kép nè. Sau một mũi kép mình sẽ móc 1 xích, 2 xích, 3 xích. 3 xích xong ngoắt sợi len, đâm kim vào ngay tại cái chân móc mũi kép này. Rồi móc cho mình lên một mũi kép nữa là tạo được một cụm chữ V thứ hai. Rồi tiếp tục cái cụm chữ V thứ ba thì mình cũng móc ngay tại cái khoảng trắng đây. Đây. Đó. Một mũi kép nè. Một mũi kép xong các bạn móc 1, 2, 3 xích. 3 xích xong các bạn móc tiếp một mũi kép tại cái chân móc đó luôn nha. Đó. Đó. Rồi thì cứ mỗi chân móc chúng ta móc 2 mũi kép vào chung một chân, và cách 2 chân móc là các bạn móc 3 mũi móc xích như vậy ha. Rồi các bạn lặp lại trật tự như vậy, tương tự như vậy cho đến cụm thứ 12 luôn nha các bạn. Rồi mình đã móc đến cụm cuối thì để tiếp nối với cụm cuối chúng ta sẽ móc một mũi trượt ở cụm đầu này. Ở đây có 7 mũi móc xích, 6 mũi móc xích này, 1, 2, 3 thì mình trượt vô mũi móc xích thứ tư ở đây. Rồi trượt lên qua tại vị trí này nha, mũi móc xích thứ tư nha. Đó là thành 12, một cụm rê vạt chữ quê như thế này. Xong rồi các bạn sẽ nối sợi len màu hồng nhạt để chúng ta móc tiếp tục. Đây, xong rồi thì các bạn trượt qua ngay kẽ giữa này cho mình nè, trượt qua ngay kẽ giữa này để chúng ta móc tiếp nối lên cái sợi màu hồng nhạt nha. Rồi nối sợi màu hồng nhạt vào đây, rồi rút cái sợi xanh cho sát xuống nè, thiệt sát xuống, móc lên 3 mũi móc xích tại đây nha. 3 mũi móc xích xong rồi móc vào trong cái cụm này này, cái cụm chữ V này cho mình 7 mũi móc kép. Chiều cao mũi móc kép bằng 3 mũi móc xích. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rồi đó, thì qua tới cụm thứ hai các bạn cũng móc tương tự, mỗi cụm các bạn móc cho mình 7 mũi móc kép tương tự như vậy. Nhưng mà để tiếp nối cụm cuối với cụm đầu á thì các bạn sẽ móc vào ở cái chân giữa này cho mình một mũi đơn nè. Đây, cái chân ở giữa đây này ha các bạn. Chân ở giữa đây một mũi đơn. Đây. Rồi tiếp tục qua cụm thứ hai các bạn cũng móc 7 mũi móc kép như vậy nữa. 1, 2, 3, 4. Mình cắt cái sợi len xanh này đi nha các bạn.
mình bỏ sợi xanh xuống nha. 4 mũi kép rồi. 5 6 7. Xong 7 mũi móc kép thì cái chân ở giữa này, ở giữa hai cái cụm chữ V này, ngay chữ giữa đây mình móc ở đây một mũi móc đơn. Đó, rồi các bạn cứ thực hiện tương tự như vậy cho đến chân cuối cùng này luôn nha. Rồi, mình đã móc đến cụm cuối nè. Từ cụm cuối tiếp nối với cụm đầu thì các bạn móc một mũi móc xích. Mình đã móc đến cụm cuối. Từ cụm cuối đến cụm đầu thì các bạn phải móc ở đây. Đây này, chính giữa này, một mũi móc đơn nữa, đừng quên cái chỗ giữa này nè các bạn ha. Toàn bộ các ở giữa cánh hoa các bạn đều phải móc một đơn hết nha. Rồi, xong rồi các bạn móc một mũi trượt vào đỉnh đầu của mũi kép đầu tiên này. Xong chúng ta sẽ nối cái sợi len màu hồng đậm vào đây. Đây. Nối sợi len màu hồng đậm thì siết chặt cái sợi màu hồng nhạt cho sát xuống để chúng ta móc màu hồng đậm ở đây ha. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào ngay cái chân đầu tiên này cho mình một mũi đơn và kẹp luôn hai cái sợi len thừa đi vào trong chân móc. Móc một mũi đơn ở đây rồi chúng ta móc 1 2 3 xích. 3 xích. Rồi, móc xong 3 xích, mình sẽ đâm xuống ở phía dưới chân móc mũi kép này nè các bạn. Phía dưới chân móc chứ không phải tại mũi móc đâu nha. Và nẹp luôn hai sợi len thừa này đi vào trong chân móc này. Đó, móc xuống, chèn xuống dưới chân móc này nha. Rồi tiếp tục chúng ta lại móc 3 xích. Xong mình là chèn xuống dưới chân móc đây. Đây. Móc một mũi đơn. Tiếp tục 1 2 3 chèn xuống. Đó. Đó, công thức này chúng ta sẽ móc cho đến hết cánh hoa luôn. Cho nên là các bạn sẽ móc liên tục như vậy cho mình nhé. Đó. 1 2 3. Một, hai, ba. Từng chân chúng ta đều phải móc một mũi đơn và cách 3 xích. Rồi, cứ như vậy các bạn ha. Rồi, qua chỗ đây cũng vậy. Rồi, cắt sợi len thừa này mình sẽ móc tiếp cho đến hết phần viền túi luôn, toàn bộ bằng công thức như vậy ha. Rồi qua tới chân này chúng ta cứ dặm đều tất cả các chân móc, không bỏ sót chân nào cả các bạn nhé. Đây, qua chân này cũng vậy luôn. Rồi, như vậy các bạn móc hết cho mình nha. Rồi, mình đã móc đến chân cuối cùng nè. Để tiếp giáp với chân cuối cùng và chân đầu thì chúng ta cũng phải móc 3 mũi móc xích nha. Rồi, tiếp giáp tại ngay đỉnh đầu của mũi móc đơn nè các bạn. Rồi, thì xong. Tại vị trí này các bạn sẽ cắt len cho mình nè. Rồi, đẩy cái sợi len mình vừa cắt ra. Rồi, ngoắt cái sợi len nó đi xuống phía dưới nè. Rồi, bắt đầu chúng ta sẽ dùng kim móc hay kim khâu len để mình giấu len cũng được. Đó, các bạn sẽ giấu len theo thứ tự là cái sợi len nó màu gì thì mình sẽ giấu xuống trùng màu với cái sợi len đó để nó không có bị lộ. Đó, tương tự các sợi dây khác các bạn cũng giấu len giống vậy luôn ha. Xong rồi chúng ta sẽ thử vào trong cái bình nước, có một chiếc túi đựng bình nước xinh xắn. Rồi, các bạn thực hiện giấu len các dây khác cũng tương tự giống vậy luôn các bạn nhé. Xong, mình có một chiếc túi đựng bình nước khá là xinh xắn, khá là dễ thương. Rồi, mình chúc các bạn móc thành công nha. Nếu có thắc mắc gì các bạn cứ để lại phần bình luận bên dưới, mình sẽ trả lời thắc mắc trong thời gian sớm nhất để các bạn hoàn thiện cái mẫu túi xinh xinh này nha. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha.